là một trong những kẻ săn mồi huyền thoại của tự nhiên. Không chỉ nổi bật bởi bộ lông vàng óng ánh, điểm xuyết những đốm đen huyền bí, mà còn bởi sức mạnh phi thường và sự linh hoạt tuyệt đỉnh. Nhân vật được nhắc đến chính là loài báo đốm. Liệu bạn đã sẵn sàng để khám phá những bí ẩn chưa từng được tiết lộ về loài báo đốm kỳ bí này? Hãy cùng chúng tôi lạc vào thế giới của những cuộc săn mồi kịch tính, những khoảnh khắc lặng lẽ đầy uy nghi và những thách thức sinh tồn khốc liệt. Tất cả sẽ có trong video ngày hôm nay. Báo đốm với tên khoa học Panthera onca là một trong những loài thú ăn thịt thuộc họ mèo, sống chủ yếu ở Trung và Nam Mỹ, nổi bật với bộ lông vàng nhạt cùng những đốm đen đặc trưng giúp chúng dễ dàng ngụy trang trong môi trường sống. Là loài mèo lớn thứ 3 trên thế giới, chỉ sau hổ và sư tử. Chúng có khả năng thích nghi với nhiều loại môi trường sống khác nhau, từ rừng nhiệt đới ẩm ướt đến các khu vực bán sa mạc khô cằn và thảo nguyên rộng lớn. Chúng thường sống đơn độc và hoạt động chủ yếu vào ban đêm. Với sức mạnh vượt trội và tốc độ nhanh nhẹn, báo đốm là một thợ săn hiệu quả. Chúng có thể săn mồi từ các loài động vật nhỏ như chim và thỏ cho đến những con mồi lớn hơn như linh dương và lợn rừng. Vai trò của báo đốm trong hệ sinh thái rất quan trọng, giúp duy trì sự cân bằng giữa các loài động vật và bảo vệ sự đa dạng sinh học. Tuy nhiên, báo đốm hiện đang đối mặt với nhiều thách thức từ sự xâm lấn của con người và mất môi trường sống. Việc bảo tồn và bảo vệ loài báo đốm là một nhiệm vụ cấp bách nhằm đảm bảo sự tồn tại của loài động vật quý hiếm này trong tương lai. Là một trong những kẻ săn mồi hung dữ nhất hành tinh, nổi tiếng với sức mạnh, sự nhanh nhẹn và khả năng thích nghi phi thường. Báo đốm có kích thước khá đa dạng, với chiều dài cơ thể dao động từ 120 đến 175 cm và trọng lượng từ 30 đến 90 kg. Con đực thường lớn hơn con cái, với cá thể nặng nhất từng được ghi nhận lên đến 158 kg. Nhìn chung, đây là loài mèo lớn thứ 3 trên thế giới, chỉ sau hổ và sư tử. Bộ lông là điểm đặc trưng nhất của loài này, với màu vàng cam rực rỡ, điểm xuyết những đốm đen hình hoa thị. Những đốm đen này có kích thước và hình dạng khác nhau, tạo nên hoa văn độc đáo cho mỗi cá thể, giúp chúng ngụy trang hiệu quả trong môi trường sống rậm rạp. Chúng có khả năng nhìn đêm của gấp 6 lần so với con người, cho phép chúng săn mồi hiệu quả vào ban đêm. Ngoài ra, chúng còn sở hữu khứu giác nhạy bén hơn 20 lần so với con người. Nhờ khả năng này, chúng có thể đánh hơi con mồi từ xa, thậm chí cả khi con mồi đang ẩn náu dưới nước. Là những vận động viên leo trèo xuất sắc, với cơ thể linh hoạt và bộ móng vuốt sắc nhọn, chúng có thể dễ dàng leo lên cây cao để rình rập con mồi hoặc trốn thoát khỏi kẻ thù. Ngoài những đặc điểm trên, báo đốm còn sở hữu lực cắn mạnh mẽ, lên đến 1.500 psi. Nhờ đó, chúng có thể hạ gục con mồi lớn hơn nhiều so với kích thước của mình, bao gồm cả hươu nai, lợn rừng và thậm chí cả cá sấu Mỹ. Báo đốm là một trong những loài thú ăn thịt chủ chốt trong hệ sinh thái, đảm nhận vai trò kiểm soát số lượng các loài con mồi, từ đó duy trì sự cân bằng sinh thái. Bằng cách săn bắt những loài động vật nhỏ và trung bình như nai, lợn rừng và thỏ, báo đốm giúp ngăn chặn sự bùng nổ dân số của các loài này, giữ cho môi trường sống không bị phá hủy và đa dạng sinh học được bảo vệ. Sự hiện diện của báo đốm cũng có tác động đến hành vi các con mồi của chúng. Các loài này phải thay đổi khu vực kiếm ăn để tránh bị săn đuổi, từ đó giảm thiểu sự phá hoại thảm thực vật. Điều này không chỉ giúp bảo vệ cây cối và các loại thực vật khác, mà còn hỗ trợ duy trì cấu trúc và chức năng của hệ sinh thái. Báo đốm có khả năng sinh sản quanh năm, nhưng việc sinh sản thường tập trung vào mùa mưa khi thức ăn dồi dào hơn. Sau thời gian mang thai, khoảng 93 đến 105 ngày, báo đốm cái sinh từ 1 đến 4 con. Các con báo con thường mở mắt sau 10 đến 14 ngày và bắt đầu rời hang sau khoảng 6 tuần. Trong thời gian này, chúng được mẹ nuôi dưỡng và dạy cách săn mồi. Quá trình học hỏi này kéo dài đến khi các con báo con tự lập vào khoảng 2 tuổi. Vòng đời của báo đốm kéo dài từ 12 đến 15 năm trong tự nhiên, nhưng trong điều kiện nuôi nhốt, chúng có thể sống đến 20 năm. Thông thường, báo đốm sẽ tránh xa con người và các khu vực dân cư. Tuy nhiên,
Sự xâm lấn của con người vào môi trường sống tự nhiên của chúng đã dẫn đến một số vụ tấn công. Những vụ tấn công này rất hiếm và thường xảy ra khi báo đốm cảm thấy bị đe dọa hoặc bị dồn vào đường cùng. Việc bảo vệ môi trường sống tự nhiên và giảm thiểu xung đột giữa người và động vật hoang dã là rất quan trọng để hạn chế các vụ tấn công này. Các biện pháp bảo tồn như xây dựng các khu bảo tồn, thiết lập hành lang sinh thái và nâng cao nhận thức cộng đồng về bảo vệ báo đốm đều cần thiết để đảm bảo sự tồn tại của loài này trong tự nhiên. Báo đốm thường sử dụng kỹ thuật phục kích, ẩn nấp trong bóng tối và tấn công con mồi bất ngờ. Con mồi của báo đốm rất đa dạng, bao gồm các loài động vật có vú như nai, lợn rừng, thậm chí cả bò sát như cá sấu và rắn. Báo đốm là loài động vật hoạt động về đêm, nghĩa là chúng dành phần lớn thời gian săn mồi và di chuyển vào ban đêm. Nhờ thị giác và thính giác nhạy bén, báo đốm có thể dễ dàng di chuyển và săn mồi trong bóng tối. Khả năng hoạt động về đêm cũng giúp báo đốm tránh sự cạnh tranh với các loài săn mồi khác như sư tử và hổ. Thức ăn chính của chúng là các loài động vật có vú, chim và bò sát. Kích thước con mồi của báo đốm thay đổi tùy theo độ tuổi và sức mạnh của chúng. Những con báo đốm trưởng thành có thể săn được những con mồi lớn như nai sừng tấm và lợn rừng, trong khi những con báo đốm nhỏ hơn thường săn những con mồi nhỏ hơn như thỏ, chim và bò sát. Báo đốm trưởng thành đều có một khu vực lãnh thổ riêng mà chúng đánh dấu bằng nước tiểu và phân. Lãnh thổ của báo đốm có thể rộng tới vài chục km vuông. Báo đốm sống chủ yếu ở Trung và Nam Mỹ. Chúng có thể được tìm thấy ở nhiều môi trường sống khác nhau, trải dài từ Argentina đến miền Nam Hoa Kỳ, với số lượng ước tính khoảng 6.700 cá thể còn sót lại trong tự nhiên. Chúng thích những khu vực có cây cối rậm rạp, nơi chúng có thể dễ dàng ngụy trang và săn mồi. Các nghiên cứu cho thấy một con báo đốm cần khoảng 25 đến 78 km vuông để duy trì cuộc sống trong môi trường tự nhiên. Mặc dù báo đốm là một loài mèo lớn quan trọng của châu Mỹ, với môi trường sống đa dạng và khả năng thích nghi cao, nhưng môi trường sống của chúng đang bị đe dọa nghiêm trọng do sự phát triển của con người, phá rừng và mở rộng đô thị. Sự suy giảm môi trường sống đã dẫn đến việc giảm số lượng báo đốm, khiến việc bảo tồn và khôi phục môi trường sống tự nhiên của chúng trở nên cấp bách hơn bao giờ hết. Một trong những nguy cơ lớn nhất là mất môi trường sống do sự phát triển của con người. Rừng nhiệt đới, nơi báo đốm sinh sống, đang bị phá hủy với tốc độ báo động. Theo Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế, chỉ riêng trong khu vực Amazon, khoảng 17% diện tích rừng đã bị mất kể từ năm 1970. Điều này làm giảm không gian sống cần thiết cho báo đốm. Ngoài ra, tình trạng săn bắn trái phép cũng đang là một vấn đề lớn. Báo đốm bị săn bắt để lấy lông và các bộ phận khác, thường được buôn bán trên thị trường chợ đen. Ước tính mỗi năm có hàng trăm con báo đốm bị giết hại vì mục đích thương mại này. Một mối đe dọa khác là xung đột với con người. Khi môi trường sống của báo đốm bị thu hẹp, chúng buộc phải di chuyển gần hơn đến các khu vực dân cư, dẫn đến xung đột với người dân địa phương. Nhiều trường hợp báo đốm bị giết để bảo vệ gia súc và tài sản. Bên cạnh đó, biến đổi khí hậu cũng đang tác động tiêu cực đến môi trường sống của báo đốm. Sự thay đổi về nhiệt độ và lượng mưa ảnh hưởng đến sự phân bố và sẵn có của con mồi, gây khó khăn đến sự sinh tồn của báo đốm. Việc bảo vệ và khôi phục môi trường sống của báo đốm là vô cùng cấp bách để đảm bảo sự tồn tại của loài mèo lớn này. Việc bảo tồn báo đốm không chỉ là bảo vệ một loài thú ăn thịt quan trọng, mà còn là bảo vệ sự đa dạng sinh học và cân bằng hệ sinh thái. Cảm ơn các bạn đã cùng chúng tôi khám phá hành trình đầy mê hoặc của loài báo đốm. Hy vọng rằng qua video này, các bạn đã hiểu rõ hơn về những đặc điểm sinh học độc đáo, vai trò quan trọng trong hệ sinh thái và những thách thức nghiêm trọng mà báo đốm đang phải đối mặt. Chúng ta hãy cùng nhau nâng cao nhận thức và chung tay bảo vệ loài động vật quý hiếm này để giữ cho thiên nhiên mãi mãi cân bằng và đa dạng. Đừng quên nhấn like, share và subscribe kênh để không bỏ lỡ những hành trình thú vị tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn trong những video đầy hấp dẫn khác.